Đây anh rất là ghét những thằng mà có hình xăm. Những thằng mà có hình xăm. Thằng luôn. Tại vì khi mình ghét người ta thì mình không thể nào là những ngài được, đúng không? Mình gọi là những thằng có hình xăm này. Mình ghét những cái nơi mà sập sình bar club và những cái nơi mà có rượu chè rồi. Có nghĩa là chính anh Leo cũng đã từng có kỳ thị cho cái ngành này luôn. Chính xác. Trước đây mình nghĩ là mọi thứ nó phải được tiêu thụ phải càng nhanh càng tốt, vồ vập vội vã, đúng không? Cái văn hóa tư bản là khiến muốn cho mọi người phải spend tiền càng nhiều càng nhanh càng tốt. Và cảm ơn cái ngành bartending, mọi người đã bắt đầu thưởng thức chậm hơn. Nice. Đó là một cái thay đổi đáng mừng. Mọi người biết không, cái gì nó cũng cần có một cái sự chín mùi của nó cả. Giống như là cái việc mà tìm hiểu về nightclub và đi những nơi mà nó liên quan đến nightlife vậy đó. Cho nên là thành ra nếu mà các bạn nào chưa đủ 18 tuổi, tụi mình hãy đợi một tí xíu nữa, ủ cho chín hơn nữa rồi hãy quay lại coi content ngày hôm nay nhé. Và nói về hành trình, nói về thời gian thì cảm ơn nhãn hàng Don Julio đã đồng hành cùng với chương trình cởi mở Happy Hour tập ngày hôm nay cũng như là những tập trước đây. Yes. Và cởi mở Happy Hour như thường lệ là những cái cuộc trò chuyện bên quầy bar, nơi mà chúng tôi sẽ bóc tách mọi cái khía cạnh của văn hóa nightlife nè, và bên cạnh những ly cocktails rất là hấp dẫn. Và hôm nay thì ly cocktail của chúng ta sẽ được làm bởi ai thì đợi tôi xin giới thiệu về chủ đề của tập này trước. Như mọi người cũng biết là chúng ta đã đi đến tập cuối cùng của cởi mở Happy Hours mùa 2. Và mùa cuối cùng có nghĩa là chúng ta lại sắp chia tay một lần nữa. Anh ơi, cho em xin mùa 3 nhé, được không anh ơi? Để coi là phản hồi của các bạn khán giả như thế nào thì chúng ta sẽ có mùa 3 hay không thì chờ xem nha. Mà xí nha mọi người ơi, hãy mạnh tay chia sẻ những cái content của tụi mình nha. Mà đặc biệt là hãy chia sẻ cho những người trên 18 tuổi. Với lý do là năm nay á, anh Leo và hãng làm rất là gắt luôn. Cho nên là thành ra là không phải ai cũng có thể nghe được content và coi được content này trên YouTube. Chỉ khi nào mà bạn gọi là sign in rồi đủ 18 tuổi thì bạn mới có thể coi được. Nên là mình mong rằng là các bạn làm ơn nhớ share giùm nha. Rồi, với vị trí của tụi mình là những người yêu văn hóa nightlife, thích uống những cái thức uống có cồn mà sáng tạo, thích uống và làm, thì những người này thì chúng tôi rất tự hào, bởi vì văn hóa nightlife ở Việt Nam á, chúng ta đã có một chặng đường rất là đầy tự hào, rất là phong phú, rất là nhiều lựa chọn cho mọi người. Không chỉ có những người thích sập sình, có những người cũng thích những cái nơi có thể thưởng thức những ly cocktails nhưng mà nó yên tĩnh và nói chuyện được với những người bạn. Đó chính là lý do mà chúng tôi muốn nhìn lại cái hành trình mà 10 năm văn hóa nightlife tại Việt Nam hay là ở Sài Gòn, ở thành phố Hồ Chí Minh đã thay đổi như thế nào. Vậy thì đó sẽ là chủ đề của tập này, một thập kỷ của văn hóa nightlife. Một thập kỷ. Và các bạn ơi, lại là một tập nữa mà Leo không phải pha những ly cocktail. Và bởi vì cái mùa 2 này cởi mở Happy Hour hướng tới những cái trải nghiệm mới hơn, những vị khách mời mới hơn và những cái địa điểm mới hơn. Thì ở đây ngày hôm nay chúng tôi đang ngồi ở một cái địa điểm mà các bạn hãy tưởng tượng rằng ở chỗ này các bạn có thể thưởng thức những ly cocktail mang tính chất tương lai. Tương lai, bởi vì họ sử dụng rất nhiều máy móc trong phòng lá và có thể gọi là ẩm thực phân tử để áp dụng trong cái phương pháp là cocktail. Và xin giới thiệu bartender trưởng, head bartender của quán Hybrid Sài Gòn, đó là bạn Hữu Phú ạ. Hello Hữu Phú. Hello Phú. Hello mọi người. Hello anh. Hello Trang. Hello. Lâu quá không gặp mọi người. Xin mời Hữu Phú giới thiệu sơ nét về bản thân. Thì tập trước mình có nói về head bar và những vị trí khác, thì mình giới thiệu cụ thể head bar là sẽ làm công việc gì nha. Thì em là Nguyễn Phú, em là hiện là head bar của Hybrid. Vậy mình tự gọi ở đây Hybrid là một cái hình thức kiểu bar gì? Thì em sẽ gọi nó là modern cocktail. Modern cocktail. Thì ví dụ như đối với anh Leo, anh Stir thì là modern classic cocktail. Thì tụi em là modern cocktail. Thì ví dụ như những cái form của tụi em hướng tới á, thì thay vì nó là cái form kiểu là chua ngọt với lại rượu đi, thì tụi em sẽ cố gắng em bẻ ngược lại, là ví dụ như khi nó sẽ nhẹ hơn luôn. Hay là tụi em sẽ đưa ra những cái vị khác, nó là mọi người không chưa bao giờ thấy bao giờ. Hay là những lúc ví dụ trong cái món lát nữa đi, nó sẽ có một món nó là cái form nó khác. Bình thường cái form ở đây là cái hình dạng nó sẽ khác, đúng không? Bình thường với whisky và cái thể của nó sẽ khác. Ví dụ cái whisky sour nó có cái form ở trên, cái bọt ở trên. Cái này thay vì tụi em làm cái bọt nó kiểu mịn thì tụi em bọt nó cứng. Đó, thì tụi em sẽ chơi với lại nhiều về cái texture nhiều hơn. Chơi với cấu trúc của nó nhiều hơn. Vậy thì mình chơi đi. Mình sẽ đến với cái ly đầu tiên mà Phú sẽ giới thiệu đến cho tụi mình. Và sau đó chúng ta sẽ nói về phần tabu
Dạ, những cái lời đồn. Ok, yeah. Ok. Yeah, go. Ok, thì cái ly này thì em sử dụng Don Julio làm nền, thì em twist lại từ một cái món classic là Marita. Thì trong Marita này nó sẽ có Don Julio, tiếp theo là Orange Liquor, rượu mùi cam và rượu mùi chanh cam. hoặc muối. Thì trong đây thì tụi em sẽ không có dùng rượu mùi cam với lại cái muối, thì em sẽ dùng hai nguyên liệu thay thế, đó là thứ nhất em mang vị ngọt của nó đến từ soursop là chén mãng cầu sim. Mango sim. Thì mãng cầu sim tụi em làm trong nó lại, ví dụ bình thường người thấy mãng cầu sim nó kiểu nhìn nó như Trắng đục, sữa, trắng sữa, dạ. đó thì tụi em sử dụng tụi em ép nó ra, tụi em sử dụng mấy ly tâm để em làm trong nó lại. Đó thì cái rồi lát nữa em sẽ nói lý do tại sao em làm trong cái ly này. Tiếp theo thì trong như mọi người nghe nói là trong cái ly Marita nó sẽ có rượu mùi cam, thì ở đây tụi em dùng cái loại tiêu rừng có là màng tang, thì nó hay ở chỗ là Tên là màng tang. Dạ, tên là màng tang. Thì cái tiêu này nó hay ở chỗ là khi nó không ra vị cay của tiêu, nó sẽ ra những cái vị là cam, chanh, sả. Đó. Rồi tiếp theo cái vị mặn sẽ là rượu sherry. Thì cái lý do mà tụi em hướng tới làm nó trong như vậy á, là tụi em muốn làm có tương phản màu sắc. Là ví dụ như mọi người nhìn thấy một cái ly, ok, tụi em sẽ làm nó sẽ là nhìn trong suốt, như là mọi người nhìn cái này nước lọc hay là rượu. Mọi người phải suy nghĩ. Nhưng mà tụi em nhìn vô mọi người phải chơi với cái gọi là chơi với đầu óc mọi người xíu, là mind game xíu. Đó, nhìn cái này nước lọc hay là kiểu rượu. Xong rồi uống vô, cái này là rượu. Rồi xong từng lớp mọi người thấy. Đó. Em làm liên tưởng tới một cái người nào đó mà nhìn vào tưởng như một quyển sách mở á, nhìn vô thấy kiểu người ta có thể biết hết tất cả về người đó, nhưng không, người ta không hề biết về người Giống đó. cưng á hả? Đúng rồi, chỉ thấy người ta nuốt hưởng. Cưng nói vậy cưng phải không? Mọi người biết không, từ hồi mà quay mùa 2 tới bây giờ á, Trang rất là ráng. Hồi trước qua mùa 1 á là mình chưa ráng đâu, qua tới mùa 2 á mình bắt đầu được thử nhiều loại mà nó càng trong bao nhiêu Càng nguy hiểm bấy thì nhiêu. càng nguy hiểm, mà nguy hiểm lắm rồi chứ không phải nguy hiểm thường nữa. Yo, cảm ơn. Dạ. Vô. Cheers. Cheers, ngon quá, rất là sáng tạo. Rồi thì chúng ta đến với cái lời đồn đầu tiên, đó là bar club là một nơi tệ nạn. Không biết là bây giờ mọi người còn nghĩ về bar club như ngày xưa, thời những người thế hệ trước họ nghĩ đến việc đi bar đi club là sẽ phải tu chai, nhạc sập sình. Vậy thì mình hãy cho mỗi người một cái trải nghiệm về chuyện là cái suy nghĩ của mình đã thay đổi về cái văn hóa nightlife, về bar club như thế nào, từ đâu, với góc nhìn của mỗi người khác nhau. Có người là bartender, có người là khách hàng, có người là như Dustin là sáng tạo nội dung chẳng hạn. Rồi. Kính mời. Kính mời. Thôi thì cái này thì anh cũng chia sẻ rồi, đó là ngày xưa anh là một nerd và gọi là mọt sách đó. Cô bé mọt sách. Mọt sách là chỉ có mở mắt ra để đi học xong rồi về ăn uống rồi đi học tiếp. Nhưng mà đến khoảng năm mình bắt đầu có cái nhận thức về xã hội, đó là khoảng 15-16 tuổi thì đây anh rất là ghét những thằng mà có hình xăm. Những thằng mà có hình xăm. Thằng luôn. Tại vì khi mình ghét người ta thì mình không thể nào là những ngài được, đúng không? Thì là những thằng có hình xăm này. Mình ghét những cái nơi mà sập sình bar club và những cái nơi mà có rượu chè rồi. Có nghĩa là chính anh Leo cũng đã từng có kỳ thị cho cái ngành này luôn. Chính xác. Và đến cái chuyện gì xảy ra thì nó sẽ xảy ra, và chắc có lẽ là ghét cái gì người ta sẽ trời sẽ cho cái đó. Các bạn khi gia đình mình có biến cố thì bỗng nhiên thì chính cái ngành này lại là cái ngành duy nhất mà nuôi sống mình và cho mình cái sự vui thích khi làm nó. Nói thẳng là hơi mắc cười nha. Không chỉ làm ngành này mà đi làm ambassador luôn. Rồi đi mở quán luôn. Rồi xong rồi mình đi xăm mình. Đúng rồi, xăm mình trước chứ. Không, thật ra anh làm từ năm 2008 và anh đi xăm cái hình đầu tiên là năm 2015. Thì đó, khi mình làm thì mình lại thấy là không phải quán nào nó cũng xấu, không phải ông nào xăm mình cũng xấu. Đúng. Và không phải cứ đụng như rượu chè là xấu. Thì mình thấy là có rất là nhiều gọi là quý ông quý bà đó là rất là sang trọng, rất là quý phái vào, và họ vẫn uống, họ vẫn chơi, và họ đến khi họ về họ vẫn lịch sự, họ vẫn rất là bình thường dù là họ đã say. Nhưng mà khi mà người ta đã là một người tử tế thì người ta sẽ tử tế thôi. Còn khi bạn giả vờ tử tế hay là bạn giả vờ bạn không có tệ nạn nhưng mà bản thân bạn đã như vậy rồi thì bạn làm ngành nào cũng vậy thôi. Và như hồi nãy Phú có nói đó là
ngành nào cũng vậy, và đặc biệt cái ngành này khi mà đã có định kiến của xã hội, định kiến của những người xung quanh á, thì cái đầu tiên mình phải là mình tin cái mình làm đúng cái đã, mình tin mình chọn đúng cái đã, sau đó mình sẽ thuyết phục khách hàng của mình tin mình. Khi mà nhiều khách hàng tin mình và mình đã đi một cái con đường khoảng 3 năm 5 năm và mình không có hư thì lúc đó gia đình sẽ tin mình. Anh cũng có trải nghiệm vậy thôi. Chính mẹ của anh bây giờ thì luôn share tất cả những cái bài mà anh lên sóng hay là những cái thành tựu anh đạt được. Nhưng mà trước đó khi mà bắt đầu mẹ sẽ luôn nói, khi nào mà gặp anh thì sẽ luôn nói là sao con không kiếm cái nghề nào nó đàng hoàng xíu, chứ cứ đi hôm chạy khuya rồi mấy cái chỗ đó nó phức tạp lắm con. Thì giờ anh bay như chim luôn rồi mọi người. Tóm lại là anh đã có một cái trải nghiệm mà ngành nightlife, bartending và bar club đã khiến cho anh thay đổi. Anh đã có thêm thu nhập để mà phụ giúp gia đình. Có thêm rất nhiều. Trải nghiệm của anh Leo, em nghĩ là cái mà bartender mang lại cho em hay cái ngành nightlife mang lại cho em là cái đầu tiên nó thay đổi con người của em. Là nó hồi xưa em không có học sách, nhưng mà em không có nói chuyện được nhiều, em không hoạt ngôn. Em không hoạt ngôn, em không nói chuyện được luôn. Lại là introvert. Em không nói chuyện người lạ luôn. Bây giờ ok, gặp người lạ em nói tốt. Đó. Cái thứ hai là cái mà em nghĩ là cái nightlife cho em là em có cơ hội gặp rất nhiều người, nhiều khách hàng, nhiều ngành nghề khác nhau, và em có được góc nhìn từ họ rất nhiều. Đó, và em có nhiều người bạn khác nhau nữa. Thì càng về sau nữa thì em có được những cái nơi ở Việt Nam, nhưng mà vòng nhờ bartender mình sẽ dùng cái này, nguyên liệu kia của Việt Nam, một nguyên liệu đó người ta không biết, xong mình bỏ vô menu, rồi xong mình mang tới khách hàng thấy cái này là nó cũng có cái gì đó của Việt Nam, người ta hồi sao mình là người Việt Nam tại sao mình không biết ta, cái kiểu như vậy. Đúng rồi. Đó. Rồi cái em thấy là ok, nó cũng hay ở chỗ là mình có thể truyền bá được nhiều thứ. Ví dụ như Việt Nam mình nó sẽ khi khách du lịch tới rất là nhiều đó, những khách du lịch từ nước ngoài tới Việt Nam thì họ tới trong quán bar thì họ sẽ dễ nói chuyện hơn. Ví dụ như họ sẽ có rượu một xíu rồi sau mình sẽ nói như này cái kia, họ sẽ dễ lắng nghe hơn. Đó thì em nghĩ cái ngành bar nó hay giống như là Phú nói là một người khách du lịch mà ở phương Tây đi, khi mà họ đến một cái quán bar ở Việt Nam mà họ lại phải uống những cái món mà những cái vị đó, những cái vị mà của phương Tây đó, thì họ đâu có gì thú vị đâu, đúng không? Rồi. Họ được thử những cái nguyên liệu Việt Nam, những cái tiêu rừng, con tôm, rồi mãng cầu xiêm. Đó, có những cái là ở đất nước họ không trồng được, và họ thậm chí là chưa bao giờ thử luôn. Thì bằng cái ngành nghề này đã cũng giúp một phần khá là lớn để mang tới cái văn hóa của nguyên liệu Việt Nam cho những cái khách hàng quốc tế. Tóm lại là cái trải nghiệm của Phú là đã nhờ cái ngành bartending nè, nightlife đã giúp cho bạn cởi mở, nói chuyện với người lạ nhiều hơn, và giới thiệu được những cái nguyên liệu của Việt Nam thông qua việc làm những món nước uống mới lạ sáng tạo, thúc đẩy anh đi nhiều hơn. Khi mà lần đầu tiên tận hưởng nightlife thì đa phần là mình đi quẩy là chính. Lúc đó thì bản thân Trang với cocktail, Trang không có really thật sự là tận hưởng cho lắm. Này là Trang nói thật. Và bản thân của mình từ trước đến giờ đã không phải là một người thích ngọt rồi, cho nên là hơi khó. Ngày xưa uống cái gì nó cũng rất là gắt. Đúng rồi, người ta dùng syrup. Ngọt gắt lắm, cho nên không thích. Khi mà càng về sau nha, khoảng tầm 5 năm trở lại đây thì bắt đầu nó mới có một cái sự thay đổi rõ rệt. Mình bắt đầu đi uống cocktail nhiều hơn, bởi vì giờ đi quẩy mà buổi tối thì sáng mai mệt quá không làm được gì hết. Nhưng mà đi quẩy nhưng mà buổi tối mà đi uống cà phê trà thì nó lại buồn quá, đúng không? Mất ngủ nữa, đúng rồi. Ta nói rượu vào lời ra đó. Mất ngủ. Với một phần nữa là cái gì thì cái mình thật sự là rất là enjoy, mình rất là tận hưởng rượu. Cho nên là nếu như có một cái cơ hội để mà được uống được những cái món ngon hơn thì mình rất là vui. Và khi mà làm happy hours là lại là một cái cơ hội hơn cho Trang nữa, để có thể tiếp cận được và có thể được trải nghiệm rất là nhiều những cái ly cocktail ngon từ các anh chị hoặc là các bạn đã làm trong ngành lâu. Họ có rất là nhiều insight. Mình là một người thích câu chuyện nữa. Càng về sau mình thấy các bạn bartender bây giờ, các bạn không chỉ làm nước ngon mà đều có những cái story đằng sau những cái ly nước uống này. Cho nên là mình không chỉ cảm thấy đã về cái lưỡi mà mình còn đã về cái đầu nữa, mình còn đã về cái tâm của mình nữa. Nên là khá rồi đó. Vậy là thông qua cái việc một khách hàng lâu năm và việc làm host của Cởi Mở Happy Hour thì Trang đã thấy có một cái nhìn khác về văn hóa bartending, nightlife
Mà ngoài ra là chị cũng thấy rất là may mắn cho những cái bạn nào trẻ nha, các bạn trẻ, các bạn chưa có nhiều cơ hội để các bạn đi bar hoặc là để tận hưởng cocktail á, thì bây giờ đang là một trong những cái thời kỳ rất đẹp cho các bạn có thể đi được. Bởi vì ví dụ nha, với cái ly này để các bạn uống, các bạn sẽ không có cảm thấy là cái mùi cồn nó quá là nặng. Hay là ví dụ như trong suốt khoảng thời gian mình quay mùa 2 hay mùa 1 đi, ví dụ cái đó là whisky đi nha, rất nhiều bạn không thể nào uống whisky ngay đầu tiên, thường là sẽ uống kiểu vodka xong rồi qua gin, nhẹ nhẹ, xong rồi qua whisky, qua rum, những cái vị nặng hơn. Thì bây giờ đã có những ly cocktail cho dù là whisky hay là rum á, thì nó vẫn rất là dễ uống, các bạn có thể hoàn toàn thử được nhiều vị mới. Còn đối với Dustin á, thì hồi xưa nếu mà nói về đi đến quán bar thì mình sẽ nghĩ, nếu mà trước khoảng 10 năm á, thì mình nghĩ những cái nơi mà sập sình nó phải nằm ở trong khách sạn nè, hoặc là bảng hiệu nó rất là chiếu trong một cái khu mà đông khách du lịch. Nhưng gần đây thì chúng ta có một cái loại hình mà quán bar gọi là hidden bar, speak easy bar nở rộ, và đó cũng tình cờ là cái lúc mà Dustin và team Dustin on the Go mày mò làm cái format Bar Stories vào năm 2016-17. Thì tụi mình làm, đó là những cái năm đầu tiên mà mình xuất phát, thì chỉ có một vài quán trong khách sạn, rồi có thêm một vài quán của anh Tân, anh The Alley, ATM, và trong 1-2 năm sau đó trở đi là nở rộ các cái quán bar speak easy luôn. Hidden bar, nơi mà bạn không nhất thiết là phải thấy cái bảng hiệu khi bước qua, có thể bạn sẽ không tìm thấy nó, mà bạn sẽ phải tìm tới cái social media, Facebook để mà tìm cho ra được cái địa điểm, là một cái quãng đường, một cái quá trình. Và mình thấy sự thay đổi của các quán bar đã là thu mình hơn, nhưng mà bên trong cái sự thu mình đó là họ nâng cao cái nội dung á, cái nội dung của họ khi bước vào cái cửa một quán bar hidden, ví dụ như Hybrid chẳng hạn nè, hay là Stir cũng hidden nè, bạn sẽ thấy nó mở ra một cái thế giới mới. Và vì thế tụi mình làm Bar Stories, tụi mình có được cái góc nhìn của người sáng tạo nội dung. Khán giả có những người chưa hề biết uống rượu, và họ đã tìm tới những cái quán mà chương trình giới thiệu để thử những ly cocktails, và thông qua đó thì chúng ta bán được rượu nhiều hơn. Và cũng đó là một cái tín hiệu đáng mừng, mà mình thấy mừng là mọi người từ không uống mà chuyển sang uống và bắt đầu tìm hiểu về văn hóa nightlife luôn. Thì đó là một cái sự thay đổi rất lớn. Uống có kiến thức á. Đúng rồi. Uống càng ngày gọi là drink better đó, uống càng ngày càng tốt hơn, chứ không phải là uống nhiều hơn. Trách nhiệm. Cho nên là tóm gọn lại, trong cái tabu đầu tiên đó thì tùy mọi người nghĩ về nightlife như thế nào. Nightlife nó vẫn muôn hình vạn trạng, nó có khi nó vẫn là những cái nơi mà để chúng ta xõa, cũng có những nơi sẽ rất phức tạp, nhưng mà cũng sẽ có những cái lựa chọn dành những người thích yên tĩnh, thích thưởng thức thức uống ngon, đồ ăn ngon đó, như là ở đây Hybrid. Ví dụ như Hybrid, thật sự những cái quán mà đợt này tụi mình đi là em thấy đầy nội dung luôn đó, đầy nội dung mà ly nào cũng là đầy nội dung luôn nha. Mọi người là không uống nhanh luôn á. Thật sự là những ly này mấy anh kêu nhìn một ly cocktail uống giùm ta 3 phút, nhưng mà uống làm sao 3 phút mà có thể tận hưởng được hết tất cả mọi thứ và biết được bánh tráng. Bây giờ tới tabu thứ hai, thiệt luôn, tôi không biết tại sao ông anh tôi bắt tôi nói cái tabu thứ hai này nữa. Tại sao? Sợ em chanh chua chưa đủ hay sao anh? Tabu thứ hai của chúng ta ngày hôm nay chính là khách hàng càng ngày càng khó chịu. Khó chiều hay là khó chịu? Khó chiều lòng khó chiều và khó chịu luôn. Em nghĩ thực ra thì khách hàng khó chiều thì nó một cái là do tụi em làm tốt nhiều hơn. Là ví dụ như anh hồi xưa mình thấy là từ 2016 2017 thì mình làm cocktail nó cũng đơn giản hơn. Bây giờ càng ngày thì cocktail mình nó càng phát triển hơn, Việt Nam càng phát triển hơn. Thì nhưng hồi xưa tụi em hay nói là làm sao để gọi gì educate khách hàng, để giới thiệu giáo dục khách hàng. Thì tụi em cứ bưng ly nước ra, sao em nói cái này trong đây nó sẽ có rượu này rượu kia. Em ví dụ thôi, em nói trong đây là tequila, thì em nói tequila thì thay vì em nói tequila không thì không gì hết, thì em nói là Don Julio, hay là em nói một cái sản phẩm khác, hay là nói là whisky, thì whisky như thế nào, sau đó em phân tích thêm là trong cái ly whisky này, trong ly tequila này, Don Julio này, anh chị thấy cái vị smooth không? Cái vị êm không? Ví dụ như vậy thì mọi người sẽ nó từ từ đó, mọi người sẽ nhận thức được trong mỗi ly cocktail. Rồi ví dụ những cái ly classic hay những ly kiểu signature như tụi em thì mọi người sẽ từ từ tiếp nhận nó. Thì giống như là mọi người sẽ uống càng nhiều không? Thì uống càng nhiều thì mọi người sẽ có một cái khẩu vị riêng. Rồi sau đó thì mình sẽ khó tính riêng. Giống như em thấy hồi xưa bạn em nói một câu là khi mà mình có một cái tiêu chuẩn cao như vậy và mọi thứ rồi, mình không thể mình go xuống được. Giống như mình ăn ngon rồi, mình ăn ngon quen rồi, hay là mình mặc cái đẹp quen rồi, xong hay mình xài nước hoa thơm rồi, mình không bao giờ mình xuống được. Khi mình xuống mình thấy khó chịu liền. Đúng rồi. Thì cái việc mà họ uống cocktail nó cũng như vậy. Thì em nghĩ cái đó là
nó là một phần lỗi của tụi em. Lỗi của em, xin lỗi đi. Lỗi của em. Vậy là mình phải twist cái tabu này lại, không phải là khách hàng trở nên khó chịu và khó chiều, mà là càng ngày càng có nhiều khách hàng có kiến thức và trải nghiệm hơn. Dạ đúng rồi. Có một cái câu nói tiếng Latin mà gần đây anh phát hiện ra, mình khá tâm đắc về nó, đó là Omne Trium Perfectum, có nghĩa là everything come at three is perfect, có nghĩa là dịch tạm dịch từ tiếng Việt là bất kể một cái tổ chức nào hay là một cái đơn vị nào mà được cấu thành từ 3 cá nhân hay 3 cá thể Nè 3 cá nhân nè. Mình Việt Nam mình có câu là kiền ba chân đó, đúng không? Một cây làm chẳng nên nó, 3 cây chụm lại nên hòn núi cao. Trời ơi, một bà táo, 2 ông táo kìa. Thì ở một cái cách phát triển con người đó các bạn, phát triển con người và cách tồn tại của một cá thể á, nó sẽ có 3 cái điều. Đầu tiên á, đó là cái nhu cầu cải thiện bản thân. Nhu cầu cải thiện bản thân này là cái gì? Có phải là khi chúng ta bắt đầu bước ra xã hội thì chúng ta sẽ luôn luôn mưu cầu mang lại cho bản thân mình trước cái đã những cái gì đó tốt nhất, và càng ngày mình lại càng cải thiện cái expectation của mình, càng cải thiện cái mong muốn, cái mong cầu của mình. Thì để có được cái chuyện đó thì mình lại phải đầu tư cải thiện cái bên trong của mình, cái nội dung của mình, để làm sao mình có thể ôm được nhiều hơn cái khả năng ôm được nhiều hơn việc đó để có thêm thu nhập. Và khách hàng cũng vậy thôi. Khách hàng sẽ khi mà họ bắt đầu uống cocktail như là một cái sự thay thế thôi, những cái chai rượu mạnh á, thì họ nói ok cocktail cũng được, cho đến khi họ nói bây giờ những cái ly cocktail này nó chán quá, họ sẽ luôn luôn tìm kiếm ly cocktail ngon hơn, mượt mà hơn, đầy thú vị hơn, có cái insight, có cái câu chuyện đằng sau nó nhiều hơn. Rồi đến cái thứ hai, cái điều thứ hai trong cái kiền ba chân đó là cái quy luật đào thải. Trong bất cứ ngành nghề nào cũng có quy luật đào thải hết các bạn. Và trong cái ngành nightlife này thì nó càng khắc nghiệt và càng nhanh. Các bạn có thấy là có những quán bar bạn vừa mới đi khai trương ngày tháng trước qua tháng sau, hay là vài tháng là đã mất tiêu rồi, mất tích rồi. Thì đó là họ không vượt qua được cái sự đào thải đó. Thì để làm sao mình có thể chống lại sự đào thải là mình phải cải thiện mỗi ngày luôn. Mình sẽ cải thiện mỗi ngày cái đội ngũ của mình, cái chất lượng đồ uống của mình, cái dịch vụ của mình. Và khi mình cải thiện như vậy thì sẽ có hai cái đối tượng có lợi. Đầu tiên dĩ nhiên khách hàng sẽ có lợi, và cái đối tượng có lợi thứ hai chính là bản thân mình sẽ tồn tại trong cái sự đào thải đó. Và cái yếu tố thứ ba để mà trong cái kiền ba chân đó là sự tò mò. Sự tò mò của một con người sẽ, đặc biệt là cái ngành này, đặc biệt là bartender, sự tò mò nó là cái nhiên liệu cho sáng tạo và phát triển. Thì chúng ta sẽ luôn phải xoay quanh 3 cái điều đó trong cái kiền ba chân. Luôn luôn phát triển bản thân nè, luôn luôn chống lại cái sự đào thải của ngành nghề này, và luôn luôn tò mò, luôn luôn sáng tạo. Thì đó là lý do tại sao mà càng ngày khách hàng đã đi một cái chỗ này, họ uống một cái ly cocktail nó đã quá ngon rồi, khi mà họ quay lại một cái chỗ mà nó chưa ngon thì họ sẽ so sánh thôi. Đúng. Họ so sánh thôi. Và khách hàng cũng tò mò nữa chứ bộ. Và họ cũng tò mò, họ nghe, hoặc là các bạn khán giả ở đây, các bạn khi xem cái tập này các bạn thấy Hybrid, bạn sẽ tò mò là Hybrid sao ta? Hybrid Sài Gòn là ở đâu? Sài Gòn ở đâu? Địa chỉ bao nhiêu? 121/30 Lê Thị Riêng. Thì mình nghĩ là đối với cái tabu đó, ý kiến của mình là mình không phải đi chiều khách hàng, mà mình hãy làm cho họ bị ngạc nhiên bằng những cái chiêu thức khác nhau. Có thể kết hợp đồ ăn, có thể làm đồ uống từ những cái máy như trong phòng lab, hoặc là để cho họ không có một cái expectation nào luôn, để mà họ không có kỳ vọng nào hết. Bạn không phải chiều lòng họ, mà hãy đem đến cho họ những cái mới mà họ chưa bao giờ biết. Thì lúc đó bạn sẽ luôn thắng. Còn về cái chuyện mà khó chiều với lại khó chịu á, thì cũng khá là hợp lý thôi. Tại vì bây giờ khi mà mọi người có internet, đúng không, mọi người có thể tìm hiểu được rất là nhiều những cái trend, hay là ok ở Mỹ thì sao, ở Anh thì sao, ở Sing thì sao, ở Malay thì sao, bla bla các kiểu. Đôi khi tụi mình cũng sẽ expect rằng là tụi mình cũng sẽ kỳ vọng là ở Việt Nam sẽ có những quán hoặc là có những bartender có thể làm được những điều đó. Nhưng mà thật sự thì không riêng gì ngành này đâu, chúng tôi sẽ không phải là những người đi quá ca tụng về ngành nightlife hay là ngành bartender này, mà tất cả ngành khác cũng vậy thôi. Ví dụ như các bạn đầu tư đi ha, bất động sản hay chứng khoán vân vân, thì có phải là cái phần trăm mà các bạn không hiểu về cái ngành đó mà bạn chỉ đầu tư một cách mù quáng thì cái rủi ro rất lớn, đúng không? Thì bạn có phải tìm hiểu mà phải học. Đó là lý do tại sao mà khách hàng và cũng như là tất cả các bạn đang xem ở đây càng ngày sẽ càng có những cái expectation, cái nhu cầu, cái kỳ vọng cao hơn. Ngày hôm nay á, Trang sẽ phá chương trình một tí xíu. Rất là xin lỗi luôn, tại vì uống hết rồi. Nhưng mà có một thứ mà mình muốn rằng là cái ly thứ hai nó phải ra. Và bình thường là ly thứ hai sẽ phải ra khi mà rơi vào phát, đúng không? Nhưng bây giờ tôi lỡ uống hết rồi, tôi không chịu. Tôi muốn Phú mang ra cho tôi ly thứ hai để mình bàn về một vấn đề khác. Đó là như anh nói là về cái sự khó chịu và khó chiều, đúng không? Nó sẽ có một ảnh hưởng mới, đó là cái
cái ngành công nghiệp về marketing, về branding, về social media. Và đặc biệt đó là bây giờ khi mà những cái câu chuyện về review, những người làm influencer, những người ví dụ như làm influencer nè hay là reviewer nè, có những cái ảnh hưởng như thế nào tới cái ngành công nghiệp này nữa. Như nãy tụi em nói là tụi em sẽ đưa nhiều cái trải nghiệm cho khách hàng. Thì giống như cái ly này ấy, mọi người sẽ hơi lạ một xíu. Một ly cocktail múc ăn. Ly cocktail vừa ăn vừa uống. Vừa ăn vừa uống. Thì cái ly này em vẫn sử dụng nền là Don Julio. Thì em làm lại từ cái món là Bloody Mary. Thì trong Bloody Mary thì nó sẽ có là vodka với lại cà chua với lại những thành phần cay của ớt, đúng không? Thì đối với cái này tụi em sẽ twist lại, tụi em không dùng cà chua. Tụi em có một góc nhìn khác là khi mà tụi em research đó, tụi em thấy là cà chua với lại xoài nó một số cái nốt giống nhau. Hay vậy đó, số cái nốt giống nhau. Cà chua với xoài. Dạ. Thì thay vì tụi em sử dụng cà xoài tươi thì em lấy xoài tụi em lên men, tụi em lên men với muối giống như cải chua của mình á, thì bartender hay gọi là lacto fermentation. Đó, thì cái này tụi em làm lên men với muối giống như cải chua của mình, sau đó tụi em trộn chung với lại Don Julio với lại ớt. Thì cái sốt trong đây thì em bỏ thêm cả sriracha vô nữa thì sẽ nó cay. Mọi người thấy ở trên á, như mọi người đang GR ở trên đó là cái phần kem. Kem ở đây này em nói là cái form, thì bình thường là form nó mịn đúng không? Thì em muốn nó sần sùi một xíu. Thì cái form, cái kem này nó có vị của ngò của mình. Đó. Thì cái này, cái ly ở dưới, cái phần nó có hai phần để mọi người thử là phần trên và phần dưới. Phần trên nó sẽ là kiểu chua ngọt, nó lạnh, cực kỳ lạnh luôn. Đó. Cái phần dưới nó rất là kiểu cay, kiểu lần đầu tiên muốn này nhưng mà chịu không nổi. Wow. Nhưng mà em trộn hai cái lại nhau ở trên ở dưới thì mọi người thấy nó vừa cay, sau nó giảm lại liền luôn. Tức nghĩa là khi uống cái này bây giờ là phải trộn lên trước. Dạ đúng rồi, trộn có thử riêng cũng được, mọi người phải thử riêng khi nào cay cũng được. Dạ, thử riêng như nào cũng được. Với mọi người luôn có cảm giác như mình đang bước vào một hành tinh mới vậy mọi người. Wow. Đúng là một tập của tương lai. Một tập của tương lai. Trời ơi, mọi người thấy không phải dễ dàng đâu, cho nên thành ra đó là lý do tại sao á mà Trang á bắt buộc á là không thể nào miss được cái point về reviewer ở đây để mà phải uống cho bằng được cái ly này và nói chuyện về câu chuyện này. Tính ra thì không phải là mình nói cái này á là để mình phản pháo ai hết, nhưng mà bởi vì sau cái cuộc họp hôm trước khi mà tụi mình bàn với nhau về content ngày hôm nay á, và được nghe Phú cũng giống như là anh Leo nói về cái trải nghiệm của những cái vấn đề về review, đặc biệt là những review trên TikTok hoặc là có thể là trên YouTube của những bạn mà không có gì ta, chưa không có chuyên môn trong ngành. Không có chuyên môn. Không có chuyên môn trong ngành thì sẽ như thế nào. Cái ly này nó sắt đá, nó ngoài hành tinh, nó ngoài khỏi sự hiểu biết của chúng ta, như cách mà chúng ta đã chưa hiểu về nightlife Việt Nam như thế nào. Nhưng mà nói về review thì tụi em cũng trăn trở rất nhiều. Giống như thực ra thì giống như khi mà tụi em tạo nghĩa là làm những cái món này thì em có hai cái suy nghĩ á. Giống như cái món đầu tiên thì nó khá là êm. Cái thứ hai, cái này nó sẽ tự nhiên uống rượu mà tiện xài muỗng. Cái tụi em phải suy nghĩ. Nhưng mà sao em phải đánh đổi là việc ok mọi người tụi em muốn tạo cái mới thì tụi em phải chơi thôi. Đó thì mọi người sẽ thấy được cái nó sẽ có những người rất là thích cái ly này. Wow, người ta không có kiểu là giống như một cái ly cocktail bình thường mọi người phải uống. Đó thì nhưng mà sẽ có nhưng mà tụi em vẫn gặp những trường hợp họ không thích, thì là tại vì gọi là định kiến. Thì cái định kiến em nghĩ nó đến từ nhiều nguồn khác nhau. Giống như mọi người em thấy là đi bar mọi người nên cởi mở chẳng hạn. Đó nên cởi mở happy hour đó là có chương trình của chúng ta là vì lý do đó, để đem mọi người đến với những cái trải nghiệm mà mới lạ. Bản thân Dustin cũng cảm thấy bị wow bởi những cái trải nghiệm này. Mình chưa bao giờ được uống một cái ly như thế này luôn. Cái này giống như là bingsu 18 cộng vậy đó. Bingsu 18 cộng. Bây giờ chúng ta là đi tới một cái môi trường rất là cởi mở mà bản thân các bạn không cởi mở, bản thân các bạn vẫn giữ định kiến, thì chắc các bạn tự đào thải các bạn khỏi cái môi trường này thôi. Nhưng mà em cũng nhân cái tập ngày hôm nay em rất mong muốn mọi người chia sẻ
về cái góc nhìn của mọi người trong những cái vấn đề review, để cho em tin rằng đó là có thể là do những cái bạn reviewer, những bạn tiktoker hiện tại do các bạn chưa được nghe những cái response và những cái sự hồi đáp từ những người làm trong ngành nightlife này để các bạn có thể cải thiện hơn. Vậy thì đứng ở cái cương vị của những người làm nightlife thì mong muốn của mọi người, mong muốn các bạn reviewer, tiktoker hay youtuber cải thiện hơn như thế nào? Xin hãy mở lòng ra và nói, đừng chỉ cây xè như chiếc ly này ạ. Này cây á. Có thể tôi sẽ tạo ra một cái cuộc tranh luận sau cái comment này, nhưng mà thực sự thì những cái cánh làm đầu tư quán bar như tôi á, và cả những bạn bartender thì bị ảnh hưởng rất nhiều bởi những cái đội ngũ hay là những cái cá nhân làm review. Mà thông thường thì ảnh hưởng nó không có tốt. Đó là bởi vì đây chính là trải nghiệm của chính bản thân tôi ở cái quán của tôi luôn. Là khoảng năm ngoái đó, là trong thời điểm khoảng tháng 3, tháng 4 thì vô tình có một bạn reviewer bạn đến, và bởi vì thời điểm đó thì bạn cũng chỉ chụp hình và quay phim một cách rất là bình thường thôi, mình cũng không biết bạn ấy là ai. Và sau đó thì vô tình lại thấy một cái clip review về quán ở trên TikTok. Rất cảm ơn bạn, bởi vì thật ra thì cái review của bạn nó là một cái review rất tốt. Tuy nhiên là bởi vì cái tệp khách hàng và những cái tệp người xem của bạn á, những người follower của bạn á, thì lại quá trẻ và không phải là cái gu của quán stir. Các bạn rất là sôi động, rất là nhiều năng lượng, và khi đến stir thì các bạn cảm thấy bị buồn chán, thì nó đem lại một cái hiệu ứng ngược. Là tuy là quán đông nhưng mà trải nghiệm khách hàng lại không tốt, thì cả hai đều cùng không có lợi. Các bạn khách hàng không có trải nghiệm tốt thì chúng tôi cũng bị đánh giá không tốt. Đó là một cái ảnh hưởng không tốt, dù là cái mục đích của bạn là mục đích hoàn toàn tốt. Rồi đó là một cái trường hợp là bạn là một người review có tâm nha. Còn một review mà không có tâm là như thế nào? Là có thể bạn nhận được một cái phần lợi nhuận nào đó và lợi ích nào đó để bạn có thể review về một cái quán, và có thể bạn sẽ nói không đúng sự thật về cái quán đó luôn, và mang cái tính chất là quảng cáo nhiều quá, và bạn sẽ tạo ra cho cái người xem, cái follower của các bạn một cái kỳ vọng rất cao. Và khi những người đó đến và kỳ vọng họ không được như mong đợi, điều này xảy ra rất nhiều ở những quán bar, và đặc biệt là ở những quán ăn luôn. Đó là sẽ rất đông, nhưng mà cái lượng quay trở lại đó, tiếng Anh mình gọi là waving fan, đó là cái lượng fan, lượng người hâm mộ mà quay trở lại á, không có một ai hết. Chỉ đến gọi là one off, là một lần duy nhất và rời đi. Thành ra là cái chúng ta mong muốn á, thì thật ra thì chúng tôi cũng không thể nào mà đi gặp từng cá nhân mà để nói được. Và chúng tôi cũng hiểu đó là cái thu nhập của các bạn, cái nguồn thu nhập và cái công việc của các bạn. Chỉ mong các bạn là hãy review theo cái cảm nhận của chính các bạn, và nếu như các bạn nói về một lĩnh vực chuyên sâu nào đó thì hãy thật sự hiểu về lĩnh vực đó cái đã, rồi hãy review nó. Vậy thì bây giờ nếu như các bạn muốn làm review đặc biệt cho ngành nightlife này, mà em chọn đó là dành cho bar đi ha, thì theo mọi người các bạn nên review trên những cái tiêu chuẩn nào? Em nghĩ thì nó sẽ cái điều đầu tiên trước khi mọi người làm review thì có thể nói chuyện với bartender đó. Tại bartender đó trước, rồi sau đó mọi người sẽ review. Cái thứ hai thì những cái tiêu chuẩn thì em nghĩ là mọi người sẽ bắt đầu là về F&B thì là đồ ăn đồ uống trước. Nhưng mà đối với bar thì em nghĩ cocktail bar chẳng hạn thì nó không đơn thuần là một đồ ăn đồ uống, nó một trải nghiệm tổng thể. Là có thể chỉ bước vô cái cửa, cái nó sẽ là như thế nào đó, trước cửa nó sẽ như thế nào, nó che cái bản hiệu như thế nào, hay nó phải đi qua một cái chung cư cũ như thế nào đó, nó một trải nghiệm. Sau đó là vô trong cái nhà đó, vô trong cái quán đó là một cái trải nghiệm khác là âm nhạc. Đó thì nghĩa là khi mà nói về âm nhạc thì nó sẽ cởi mở hơn chẳng hạn, nó sẽ khác hơn một xíu đó. Ví dụ như nhạc của Stir thì nó sẽ trầm hơn, nên nó chill hơn, hay nhạc của Hybrid thì tụi em sẽ hướng tới là mới hơn, hip hop này cái kiểu, nhưng mà không quá quẩy đó, thì vẫn hip hop nhưng mà không quá quẩy đó. Thì mỗi quán sẽ một cái gọi là concept riêng. Tiếp theo là mùi hương, và tiếp theo là câu chuyện của những món nước của cái quán đó. Và đó thì mọi người sẽ cần chú ý những điều đó, tại vì mỗi quán sẽ không phải quán nào cũng vui và không phải quán nào cũng buồn. Không phải buồn ở đây là buồn theo kiểu tiêu cực, nhưng mà đó là cái sự thư giãn. Đó, cái sự thư giãn, cái sự gọi là tan, cái sự tan đó. Đó, cái sự tan trong cái ghế của mình khi mình ngồi về bar, hay là cái sự gọi năng lượng mình có được trong ngày về bar. Thì đó là những cái yếu tố là đầu tiên là về concept. Thứ hai là nước uống, âm nhạc, mùi hương.
đó, và không gian đó. Thì em nghĩ là những bạn reviewer có thể để ý đến điều đó, và để làm tốt hơn, hiểu hơn về concept thì em nghĩ cái điều mà giống như em nói là nói chuyện với lại bartender, chủ quán, những người làm ở đó, họ sẽ có một câu chuyện cho mình nghe đó. Ok, cũng hay á. Trang cũng nghĩ là ví dụ như với các bạn reviewer đi, mà khi các bạn nói chuyện với lại bartender hoặc là manager của quán đó để hiểu được cái câu chuyện đi, đúng không? Sau khi mà hiểu câu chuyện xong rồi, các bạn vẫn có quyền đưa ra cái nhận định cá nhân của các bạn rằng là cái câu chuyện đó và cái cảm nhận của bạn nó có đang đồng điệu với nhau hay không, để có thể xác định được rằng là quán đã làm tốt cái câu chuyện về cái việc đó là đúng cái trải nghiệm mà quán muốn cho khách hàng chưa. Và thêm một cái nữa là mình nghĩ là đặc biệt với các bạn reviewer thì các bạn nên có một cái tiêu chuẩn, đó là quán này sẽ phù hợp với ai. Tức là bạn sẽ thấy quán này nó phù hợp với ai. Bởi vì của cho không bằng cách cho, và cho cũng không, tức là cho cũng phải cho đúng cái người ta cần. Giống như bây giờ bạn đi, bạn chọn, ví dụ như bạn chọn một cái nơi, bạn kêu là bạn đi Enigma để bạn nói chuyện đi thì nó sẽ hơi ồn. Vì Enigma sẽ chơi hip hop để quẩy, uống cocktail ngon quẩy. Nhưng mà ví dụ các bạn đi Stir mà các bạn kêu là để các bạn nhảy đùng đùng thì thôi. Người chủ từ trước đến giờ đã không thích đùng đùng rồi, cái bản chất không thay đổi, làm quán bar cũng chỉ để ngồi nói chuyện thôi. Ở vậy thì cái này nó cũng sẽ giúp cho các bạn có thêm một điểm nữa, đó là quán này dùng để đi have fun với bạn bè, quán này dùng để đi tâm sự, quán này dùng để đi một mình, quán này dùng để đi thưởng. Một trong những cái đó mình nghĩ rằng nó cũng sẽ làm cho cái chất lượng review của các bạn tốt hơn rất là nhiều. Em nghĩ cái đó là một cái điều cần thiết. Đây mình tin rằng là sẽ là một tập rất là tốt cho những bạn nào định hướng sau này sẽ trở thành những người review nightlife. Bởi vì sao? Ngành này phải là một ngành rất là khó để có thể chạy được marketing hay là chạy branding hay là chạy social. Ví dụ như trên Facebook hay là YouTube là chắc chắn không chạy được rồi đó, đúng không? Cho nên là thành ra những lúc này họ sẽ cần rất là nhiều những thứ giống như là những cái lời chia sẻ, word of mouth là một nè. Cái thứ hai nữa là những người đi review trên những cái trải nghiệm của họ như thế nào để họ có thể dễ dàng chọn ra một quán bar phù hợp hơn. Đây là một ngành hoàn toàn mới dành cho những ai yêu nightlife, thì đây là một cơ hội làm việc rất là tốt, cho nên là để dành tập này nghĩ cho kỹ vô. Em nghĩ nó cũng hợp lý, tại vì ví dụ như tụi em làm bar thì trên thế giới vẫn có nhiều người review, nhưng mà những anh chị có những người kiểu review họ giống như là anh Leo nói đúng không, nó sẽ là một kiền ba chân. Thì những người review sẽ là một kiền trong cái đó, khách hàng là một kiền trong đó, và những người làm F&B sẽ là một cái kiền trong đó. Và những người có một số anh chị review trên thế giới họ review cho là top 50 quán bar, top 50 nhà hàng thế giới, kiểu họ sống ở cái nghề đó luôn, hay là họ đam mê với cái nghề đó luôn. Thì em nghĩ là cái việc mà lắng nghe bartender là một trong cái cách nhanh nhất để mình có cái kiến thức để mình làm cái gì đó. Rồi vậy chúng ta đến với một cái phần tiếp theo là phần facts, những sự thật ở trong cái tập này. Có một sự thật mà chương trình sẽ muốn cởi mở happy hour và các vị host và guest sẽ cùng xem một cái video, và sau đó thì chúng ta sẽ cùng bàn luận xung quanh cái video đó nha. Dạ đó. Cái món này á là tụi em cũng hướng đến cái sự hiện đại, nhưng mà sự hiện đại nó khác ở chỗ là không phải là tụi em sẽ ra recipe này, tụi em sử dụng AI để hỏi ChatGPT để lấy để ra recipe này đó. Thì thật ra thì tụi em cũng confuse, băn khoăn rất là lâu, có khi nào tụi em bị mất việc không đó. Thì giờ tụi em mới thử đó, tụi em thử cái hàng đó, cái ChatGPT này nó đưa cho em cái recipe để cho mọi người thử. Còn câu hỏi của em hỏi em ChatGPT là em hỏi cái băn khoăn của em là mất việc là một ngày nào đó AI sẽ thay thế tụi mình. Đúng rồi đó. Mất vậy bartender. Thay thế bartender. Vậy thì là em hỏi cái câu đó là để làm ra cái món nướng này thì em sẽ hỏi những câu hỏi gì? Em hỏi là bây giờ em làm món nào hợp với tequila với Don Julio nhất. Đó. Thử thôi. Thử. Đây là một món nước được recommend bởi ChatGPT. Là những cái thành phần ở trong đây, cái vị ở trong đây được recommend, được gợi ý bởi ChatGPT, bởi một AI. AI. Trong khi đó chúng ta xem một cái video.
tính ra có mấy cái này nó lắc chin fish dùng đỡ mỏi tay. Không, giờ tụi em lắp chin fish thì tụi em bỏ máy xay sinh tố, Thực ra tụi em là xay. không cần sử dụng tới AI đâu, sử dụng máy sinh tố là được rồi. Yeah. Nhưng mà anh thấy cái clip này khi mà nhìn sơ cái dàn nguyên liệu đó thì bên cạnh những cái loại rượu mạnh đó thì cái máy này xài khá nhiều rượu mùi với lại syrup. Đúng rồi. Thì cái độ artificial nghĩa là cái vị ảo đó, cái vị mà hóa học đó Nhiều. nó nhiều. Vậy sau khi xem cái video này, theo mọi người cảm thấy là trong tương lai bao lâu nữa có khi nào AI, robot sẽ thay thế cho các công việc của các bartender không? Thì trước khi mà em quay qua Hybrid làm á, thì em có làm trong phòng nghiên cứu của một cái bên khác. Thì lúc đó tụi em cố gắng hướng tới là em làm một cái whisky nhưng mà tụi em không cần ủ. Thì sau đó em có research được là trên thế giới nó có một số cái bên đó họ mô phỏng ra cái vị mong muốn của whisky đó. Sau đó mọi người chỉ cần bấm nút, sau đó whisky nó không cần ủ 12 năm hay là gì hết, nó chỉ ra luôn cái chai whisky đó cho mọi người luôn. Cái vị nó sẽ, nhưng nó không complex, nó không có chiều sâu, nhưng không mà biến ảo được, không có chiều sâu, nhưng mà nó vị cơ bản của một chai whisky nó vẫn có. Thì em nghĩ đối với bartender thì cái sự thay thế ở đây em nghĩ là khó. Tại sao khó là ở chỗ là tụi em phải nhìn mặt khách để tụi em đưa món. Thì đôi khi ví dụ AI thì đôi khi người ta, đúng là con người mà, con người đâu phải lúc nào ta cũng nói ra những cái gì ta đang mong muốn trong đầu đâu. Người ta luôn ẩn ý, mà nhiều khi AI người ta không hiểu cái sự ẩn ý đó. Có thể sau này nó hiểu, nhưng mà nhiều khi là con người lại biến theo kiểu khác. Thì bartender thì tụi em phải flexible, tụi em phải đọc suy nghĩ khách hàng, phải nhớ những cái gì của khách hàng ấy, sau đó tụi em phải nghiên cứu khác. Còn ví dụ như AI thì em nghĩ nó sẽ vẫn tạo ra một cái nhu cầu khác thôi. Hoặc là nó sẽ là bartender dùng AI để thay thế bartender. Nghĩa là sẽ có một vậy. cái người on top để vận hành tất cả những cái AI bartender phía dưới. Là ví dụ như giống như bây giờ tụi em sẽ phân tích được nhu cầu của mọi người như thế nào, sau đó tụi em làm sao để ra cái điều đó. Giống như cái kiểu giống như là meta vậy đó, là mình gặp nhau qua mạng xã hội, mình gặp nhau qua một lăng kính, xong rồi sẽ nói chuyện với nhau xem coi là hôm nay nhu cầu của bạn như thế nào, và sau đó thì sẽ điều khiển robot tại nơi đó để có thể lắc được ly nước của bạn. Nhưng mà em thì em lại không nghĩ là có thể thay thế được đâu nha. Em không nghĩ là sẽ thay thế được. Em luôn nghĩ là mọi thứ nó là sự chuyển giao năng lượng từ người này sang người kia. Ok, AI có thể làm được một ly cocktail đúng theo định lượng mà bạn đã đặt ra, nhưng sẽ không có cái năng lượng và sẽ không có cái tinh thần của bạn trong cái ly cocktail đó. Mình vẫn tin là ví dụ như bây giờ khi mà bạn ăn một cái món ăn mà một người họ đặt rất là nhiều tâm sức của họ vào bên trong món ăn đó, bạn sẽ cảm nhận nó rất khác so với một cái món ăn được làm hàng loạt. Dạ đúng. Công thức và cái nguyên liệu của cái món này là em hỏi AI đúng không? Hỏi AI. Vậy sau khi em làm xong món này em có thích nó không? Em thấy nó cũng được. Em thấy nó nhạt nè. Nó nhạt. Không, em thấy cái này là chuyên giảm cân. Giảm cân. Thì trong đây nó kiểu, nói chung là khi mà em đọc cái thành phần á, thì em nghĩ là nó làm cho tất cả mọi người. Nhưng mà chưa chắc thì nó làm cho Việt Nam được. Ví dụ như là em vô tình là em có jalapeno ở đây. Chưa chắc thì ở Việt Nam có jalapeno, thì trái này ớt của Mexico. Đó thì bây giờ nó có phân tích là tequila thì nó sẽ hợp với lại jalapenos. Đó, jalapeno thì ở đâu? Ở Mexico. Thì tequila phân tích rất là logic, cũng rất là máy móc. Đó. Bởi vì jalapeno cũng Mexico, tequila Don Julio cũng Mexico. Thì Mexico với Mexico chắc sẽ hợp nhau đấy. Nhưng mà nó không có cái chiều sâu giống như là Phú nói, là sự kết hợp giữa những cái nguyên liệu mà nó cùng có vẻ như là hợp nhau, nhưng làm sao để kết hợp cho nó có một cái cá tính riêng. Đúng rồi. Thì chưa có, đúng không? Bản thân tôi chỉ thấy cái miếng jalapeno nướng này nó ngon thôi, còn phần dưới tôi không thích cái món. Và nó đặc biệt là nó đảm bảo phần nhìn rất là đẹp rồi đó. Không có bảo đảm với mọi người luôn là giảm cân. Tại lúc em nhìn đó, khi mà em cũng chỉnh lại một xíu nữa, như là nó sẽ được mọi định lượng cân bằng hết, chứ không phải để định lượng cân bằng hết. Là cân bằng hết ở đây là khi mà người uống vô là người thấy nó sẽ là một là bị lạc, hai là bị ngọt. Đó, tại là tỷ lệ đường nó cao thì nó sẽ ngọt. Tại ví dụ khi mà tụi em làm là tỷ lệ đường nó luôn thấp hơn tỷ lệ chanh, thì nó sẽ cân bằng lại. Đó thì nó đó. Thực ra là cái câu hỏi là mọi người nghĩ AI robot có thể thay thế công việc của một bartender hoàn toàn hay không, thì khi mà nghe câu trả lời của mọi người thì mình hiểu là cuối cùng cái mong muốn của mình là cái gì, là mình được thưởng thức những cái ngon trong đồ ăn thức uống, được ngắm nhìn những cái tác phẩm tuyệt đẹp,
có thể hoặc không cần phải do bàn tay con người, có thể là có can thiệp của AI, nhưng mà cái cuối cùng là mình thích cái đẹp, cái ngon, miễn là mình có thể tận hưởng được cái đó nhờ vào sự giúp sức của công nghệ hay là AI là được, chứ không quan trọng là cái đó được làm từ ai. Nhưng cái người ta lo sợ là nó có thể lấy đi công việc của những người bartender. Thì hãy trở thành những con người tử tế và thấu cảm hơn, bạn sẽ không mất đi công việc của bạn đâu mà. Tin mình đi. Có bao giờ bạn sợ là công việc của mình là một bartender có thể bị thay thế bởi những con AI robot hay không? Có. Cái gì cũng có, nên thành ra là mình cũng phải cải thiện mình để trau dồi mình. Cách nào để mà mình có thể vượt lên trên cả cái sự tân tiến của một con AI robot để mà mình nói là tôi không sợ? Ví dụ đi, em sẽ ví dụ, em nghĩ á, tại khi mà em có research, không biết là có đúng hay không, nhưng mà khi em research á, thì những cái thông tin của AI hay robot á, đều có thể từ mạng xã hội, là cái cloud. Thì có những cái á, là người ta không có up lên đó thì AI robot không biết được. Đó. Anh bản thân anh sẽ luôn gọi những người bartender gọi là những đứa con hoang của nghệ thuật. Là bởi vì những cái tác phẩm của các bạn á, nó có cái phần nghệ thuật ở trong đó nhưng mà không được công nhận quá nhiều bởi công chúng, thành ra mình gọi là đứa con hoang là như vậy. Thì các bạn thấy á, là bất kỳ một cái tác phẩm nghệ thuật nào, đặc biệt là về hội họa, về âm nhạc đi, thì để nó có cái giá trị trường tồn trong thời gian á, thì chúng ta lại quay lại cái vấn đề là cái sự duy nhất, cái sự duy nhất của cái người tạo ra nó. Có phải rằng có rất nhiều những tác phẩm nghệ thuật về hội họa hay là về âm nhạc của Beethoven hay là của Van Gogh vân vân, nó được nổi tiếng khi người ta đã mất đi không? Thì bởi vì cái đó là duy nhất, nó không còn trên thế giới này nữa. Và có thể bartender sau này cũng sẽ làm phần như vậy. Sẽ có những người bartender là huyền thoại, như chẳng hạn như những anh như là Jerry Thomas, gọi là có thể tạm gọi là ông tổ của ngành bartender này, hay là một bạn cái anh mà Ramos đó, đã làm cái món Ramos Tin Fish đó, thì khi mà họ đã mất đi rồi nhưng mà những cái tác phẩm của họ vẫn được lưu hành. Thì giá trị của một ly cocktail, giá trị của bartender nó có một tính nghệ thuật nữa, thì nghệ thuật nó sẽ có những cái giá trị về sự duy nhất đó. Nên anh sẽ sợ bị thay thế, nhưng mà bản thân con người sẽ luôn cải thiện để mình làm chủ được AI, chứ không phải là để chúng ta bị AI sử dụng. Mình thì tin là dù cái ly nước đó được tạo ra bởi AI nó hoàn hảo, có thể hơn hay là kém một cái người thật, nhưng mà cái trải nghiệm của chúng ta mới là cái quan trọng nhất. Có nghĩa là cái ly nước đó để ở đây, nhưng mà cái quan trọng là mình uống vào, mỗi một người có cảm nhận về nó, đó là cái quan trọng. Cái đó không thể thay thế được. Khoảnh khắc. Bạn phải dùng cái lưỡi của bạn, giống như là anh Khánh nói. Giống như là tại sao người ta vẫn muốn ăn trứng gà ta, và trứng gà ta thì vẫn mắc hơn là trứng gà công nghiệp vậy đó. Và mình phải dùng cái lưỡi của mình ở trong một cái trải nghiệm của mình ngay tại thời điểm đó, thời gian đó, không gian đó. Thì việc đi uống cocktail hay là thưởng thức món ăn á, mình thấy như hồi nãy Phú nói rất đúng, là không chỉ là một cái ly mà nó là không gian, âm nhạc, là dịch vụ, trong đó có con người, và cũng có thể có kết hợp giữa công nghệ AI nữa. Đúng rồi. Thì toàn bộ cái đó mới là cái trải nghiệm của mình nhớ cái khoảnh khắc đó, chứ không chỉ riêng là cái vị của một ly nước nào. Em thấy điểm này anh Leo nói về cái tác phẩm nghệ thuật á, cái nghệ thuật á, thì em thấy là cái khoảnh khắc khi mà tụi em làm á, là nó một trong những cái tác phẩm, nó là chỉ có hai người thấy được cái đó thôi. Thì em thấy là cái đó, ví dụ như nó hay ở chỗ là mọi người sẽ nhớ về cái khoảnh khắc đó rất là nhiều, giống như là âm thanh hôm đó, mùi hương hôm đó, thì nó sẽ khiến mọi người luôn nhớ tới. Ví dụ một hôm nào đó chị đi một quán khác, chị nghe là ví dụ như cái đợt em đứng em làm ở quán khác, sau đó mà em hay đi Rabbit Hole, đó, quán của Kiddy, thì một người khách từ Rabbit Hole qua bên quán em đó, thì em nghe được cái mùi hương của Rabbit Hole, cái là ám ở trong người, sau đó em mới kiểu giống như là một cái flashback nhẹ, là em nhớ Rabbit Hole. Em hay đi những lúc mà nghe jazz bên đó, những lúc em muốn kiểu old fashion bên đó, giống như là thường nó là như vậy đó. Thấy là cái khoảnh khắc nó hay ở chỗ đó. Và cái cuối cùng chúng ta vẫn muốn là tương tác giữa con người với con người. Chúng ta đến quán bar một mình uống cocktail nhiều khi là để tìm kiếm sự tương tác với một con người khác, chứ đâu có ai phải muốn đến đây chỉ để gặp toàn là AI robot với lại được uống bởi những ly của AI robot tạo ra đâu. Ở nhà tự học lắc uống đi. Đúng. Dù gì đi chăng nữa, cái tương tác giữa con người với nhau mới là cái cuối cùng, cái mục tiêu cuối cùng khi chúng ta đến với nightlife. Phải không? Đúng rồi, giống như cái cách mà hình thành nên những cái speakeasy bar đó các bạn, thì nó hình thành nên trong cái thời điểm mà cấm vận thức uống có cồn ở bên Mỹ từ 1920 đến 1933. Thì đúng là có phải
tuy là cấm vận đó nhưng mà người ta vẫn có cách nào đó để người ta mua rượu người ta uống, đúng không? Vậy thì tại sao không uống ở nhà mà người ta lại phải đi ra quán uống? Thì Speakeasy nó hình thành là những cái quán mà nó ẩn, nó chỉ truyền miệng thôi, phải đến đó nói chuyện nhỏ nhẹ. Bởi vì cái mong cầu của người ta không chỉ nằm ở uống rượu thôi, mà mong cầu của người ta là được tiếp xúc với con người, được nói chuyện, được kết nối xã hội. Thì một cái quán bar nó phải như vậy. Chứ để đi gặp những anh bartender mà là robot thì một ngày đến ngày thứ hai, ngày thứ ba cũng là anh đó, cũng như vậy, cũng như câu chuyện đó đã được lập trình sẵn thì nó không phải là quán bar nữa đâu. Có thể là mọi người sẽ thích khoảng thời gian đầu khi mà mọi người sợ những sự phán xét của con người, đi vô nói chuyện với anh AI không nghĩ gì hết trơn á, chỉ có là respond tôi vui thôi thì ok. Nhưng mà cái đó là để chia sẻ thì thôi mua một con AI về tự nói chuyện với nó còn hơn. Không, thì nhiều khi cái đó mình ở nhà mình biết pha xong mình uống nhiều mình cũng được. Vậy thì chúng ta sẽ đến với cái phần cuối cùng, đó là phần tips, những cái kinh nghiệm chia sẻ rất là quý báu từ mỗi vị khách mời và cũng là tập cuối cùng của season 2, cho nên là tụi mình đã phá lệ là ngày hôm nay tụi mình có cả ly thứ tư thay vì bình thường chỉ có 3 ly thôi. Wow, đây là ly thứ mấy rồi? Thứ ba rồi á. Một ly cuối cùng cho có mọi phải người. là tập cuối thì chúng ta hơi thay đổi chút xíu, chúng ta phải có ly thứ tư không mọi người? Thứ tư. Ly này không có trong kịch bản luôn mọi người. Đúng, không hề có trong kịch bản nha mọi người. Nhưng cũng vì cái sự thay đổi này á, mà tụi mình rất là mong mọi người có thể comment thêm tụi mình biết rằng á, là ok, nếu mà có mùa thứ ba thì mọi người sẽ mong muốn rằng tụi mình sẽ có những cái sự thay đổi như thế nào, content angle sẽ ra sao, hay là có thêm những cái hoạt cảnh, những cái màu sắc gì trong podcast và video của tụi mình cho cởi mở happy hours nha. Những cái điều này chính là cách để chúng tôi có thể được gặp lại nhau, chiếc kiềng ba chân, ông táo bà táo đồ. Đến cái ly này thì đến khi nhìn cái phần mà ở trên này những con kiến vàng á, thì anh nghĩ ngay tới Tây Bắc. Cái món trâu gác bếp chấm với muối kiến vàng. Thì không biết là cái đó có cái suy nghĩ đó có đúng không? Không đúng luôn. Cái này gần giống thôi. Gần thì giống cái này về cơ bản thì nó vẫn là nền của Don Julio, nhưng mà em thêm một xíu rượu mezcal vào. Đó là do nó có mùi khói nhẹ, thì em muốn tại Don Julio nó mềm nó mượt, thì em muốn nó thêm cái ly này nó sắc hơn một xíu, là có vị khói nhẹ trong đó của bụi bặm hơn. Thì ngoài ra thì em sử dụng nước dừa để tạo ga, tạo ga trong nước này, cái ly này. Cái mà tạo ga là sao ta? Là em sử dụng ga và nước dừa đó. Có gas mà. Có nhẹ nhưng mà em ga nhiều luôn. Và như này anh leo nãy có cái kiến vàng, thì kiến vàng thì em dùng muối kiến vàng để tụi em tạo cái vị mặn cho cái ly này. Bình thường người uống Marita đúng không, chung với lại tequila rồi xong hay Don Julio gì đó, thì mọi người thấy được cái vị mặn của muối được rim được trên cái miệng ly. Thì ở đây tụi em muốn tạo cái vị tương đồng mà Việt Nam một xíu, đó là em dùng muối kiến vàng của con tum. Thật ra thì hồi xưa thì em cũng biết muối kiến vàng lâu lắm rồi, nhưng mà sau đó thì em kiểu tại sao mình không dùng cho cocktail. Thì ngoài cái việc dùng cocktail tạo vị thì tụi em nó cũng tạo cái sự gọi là tò mò extreme một xíu, gì đó quá hơn một xíu đó. Ví dụ như em lấy ví dụ thôi, ví dụ như ở trên thế giới có một cái nhà hàng kiểu như là Noma, kiểu top của thế giới đó, thì họ vẫn dùng kiến, họ dùng trong cái ẩm thực của họ. Thì tụi em thấy là tại sao cái văn hóa dùng kiến ở Tây Nguyên, ở Tây Bắc cũng khá là nhiều, thì tại sao không dùng trong cái cocktail của mình để mình tự hào với điều đó. Tại vì con kiến một cái con côn trùng, đặc biệt con kiến thì trong cái khoang bụng của nó sẽ có axit, sẽ tạo nên cái vị chua. Một cái vị chua của nó rất là lạ, nó khác. Nó khác nhiều so với vị chua của chanh hay là của cam, cũng như là trái cây. Nên là cái cách sử dụng ứng dụng côn trùng và đặc biệt là kiến ở trong ẩm thực rất là tốt, rất hay. Vậy cái này nếu mà dùng food pairing thì ăn chung với bò nướng kiến vàng được không ta? Được. Ăn chung với trâu gác bếp đó, hoặc là bạn có thể ăn chung với hải sản cũng được. Hải sản hấp thôi, hoặc là mực một nắng. Một nắng chấm muối viên vàng cũng khá là đỉnh cao đó. Ly này cũng nặng chứ không nhẹ nha. Nặng. Nhưng mà tụi em ly này không phải là AI đúng không? Không phải AI. Hầu như những cái ly của tụi em là về overall và tổng thể đều nặng, nhưng mà mọi người uống vô thì nó sẽ không thấy cái vị cồn quá nhiều đó. Anh nghe một cái vị giống
giống cái vị xá xị. Nó hơi thảo mộc, hơi wormwood xíu, cảng cứu. Sao tôi nghe mà tôi thấy là lần nào mà tôi đi lần nào tôi qua chương trình về tôi luôn đánh giá cao bản thân của mình là đi tập thể dục được, nhưng mà cuối cùng là tôi về tôi ngủ luôn. Cũng không có trách nhiệm là vậy đó. Có trách nhiệm về đi ngủ luôn mà. Giờ đi ngủ không đi tập thể dục được nữa. Cũng không làm hại ai hết. Ly tên là gì ta? Ly gọi là Mescal Ant CO2 là Mescal Ant. Dạ Ant, con kiến vàng. CO2 có ga. Đó. Rồi thì cảm ơn cái ly cuối cùng này đã dẫn chúng ta tới với cái phần tips. Thì mỗi người sẽ có những cái chia sẻ riêng để bỏ túi cho khán giả sau khi mà hết một mùa cởi mở Happy Hour mùa 2. Mọi người đã thấy được những cái thay đổi nào của ngành nightlife qua cái vị trí riêng của mình, như là có thể là khách hàng, khán giả, có thể là những người owner, có thể là bartender. Thôi hôm nay mình chơi chiêu mới là quýnh tù xì đi mọi người. Okay. Bình thường mình hay kiểu nhường lady first, người già first, không đem mình quýnh tù xì. Công bằng. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes! Tôi sẽ người nói cuối cùng. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mời anh. Ok, thật ra thì không riêng gì cái ngành bartender hay là nightlife này, nhưng mà ở tất cả những cái lĩnh vực khác các bạn sẽ thấy là qua một cái thời gian phát triển thì sẽ luôn luôn hướng đến những cái cải thiện mới, luôn luôn hướng đến những cái kỳ vọng mới. Thành ra là anh nghĩ rằng để các bạn có thể tồn tại, mình sẽ gọi là tồn tại ha, và phát triển trong cái ngành này sẽ trải qua một khoảng thời gian 10 năm, mười mấy năm, thì chúng ta sẽ quay lại cái vấn đề là cái kiềng ba chân đó. Cái câu trong đó thì có cái gì ạ? Có cái cải thiện bản thân. Cải thiện bản thân nó sẽ là gì ạ? Mong muốn của các bạn luôn luôn, chúng ta sẽ luôn mong muốn mang đến cái cuộc sống tốt cho chúng ta. Thì để làm cái chuyện đó chúng ta phải có công việc tốt hơn, có thu nhập tốt hơn. Và để có thu nhập tốt hơn, có công việc tốt hơn, bạn phải cải thiện cho bạn có cái nội dung tốt hơn. Cái điều thứ hai đó là quy luật của sự đào thải. Thì các bạn đừng bao giờ đứng yên. Cái cuộc sống nó đi rất là nhanh, nên chỉ cần bạn đứng yên thì bạn đã thụt lùi lại so với là những bạn đồng nghiệp rồi. Cả quán xá cũng vậy, cả những người chủ quán cũng vậy. Chỉ cần bạn đứng yên là bạn đã thụt lùi với lại tất cả mọi người rồi. Nên hãy luôn đi tới, đi chậm cũng được, nhưng mà phải luôn đi tới. Rồi cái điều thứ ba là sự tò mò. Sự tò mò luôn luôn sẽ là nhiên liệu cho cái sáng tạo của các bạn, luôn luôn sẽ là nhiên liệu để giúp để các bạn tìm tòi ra những cái chân lý mới, hay là những cái công thức mới, những cái trải nghiệm mới dành cho khách hàng của các bạn. Thì đó là cái lời khuyên mà anh dành cho tất cả các bạn, cũng như là bartender, outlet owner, hay là thậm chí là tất cả những cái bạn đang làm ngành nghề khác mà đang xem chương trình cởi mở Happy Hour này. Cảm ơn Leo. Tiếp theo là Dustin đúng không? Đúng rồi. Đối với Dustin, khi mà đã làm trong công việc một sáng tạo nội dung, content creator, rồi làm liếm qua một chút ngành F&B, ok, thì mình có được một cái cảm nhận đó là mọi người đã bắt đầu thưởng thức chậm hơn. Nice. Đó là một cái thay đổi đáng mừng. Trước đây mình nghĩ là mọi thứ nó phải được tiêu thụ phải nhanh càng tốt, vồ vập vội vã, đúng không? Cái văn hóa tư bản là khiến muốn cho mọi người phải spend tiền càng nhiều, càng nhanh càng tốt. Nhưng mà nó vô tình làm cho cái văn hóa thưởng thức nó bị vội, nó bị sôi thịt, nó bị ồn ào, và nó bị không có chiều sâu. Và cảm ơn cái ngành bartending, F&B và những cái quán bar nhỏ lẻ và độc lập như này nè, đã giúp cho khách hàng như Dustin sẽ có thêm nhiều cái trải nghiệm mà sâu hơn và chậm hơn. Mình biết cách để uống một cái ly rượu, ly cocktail nó từ từ hơn, chứ không phải vội vã như ngày xưa. Bởi vì người mà làm sản xuất rượu á, rượu mạnh á, người ta chỉ muốn là bán càng nhiều chai càng tốt. Nhưng nhờ những người làm cocktails mới giúp cho khách hàng uống chậm hơn để mà thưởng thức từng cái loại rượu. Từ đó họ biết là ok, cái nào hợp với mình, cái nào ngon, cái nào không ngon. Thì cái quyết định nằm ở họ, nó chậm lại hơn. Thì nhưng mình thấy cảm ơn rất là. Mà em càng thấy cái câu nói này của anh nó sẽ liên đới đến cho người bán rượu, đó là cái giá trị chai rượu của anh nó sẽ ngày càng tăng hơn. Đúng rồi. Khi người ta biết cách thưởng thức. Các bạn drink better not more, uống tốt drink hơn, uống thông minh chứ không phải là uống nhiều đâu. Thì mình nghĩ là hãy cứ dành thêm thời gian để tận hưởng những cái ly nước như này, càng lâu càng tốt, thì bạn sẽ có thêm nhiều cái trải nghiệm khác lạ hơn, và từ đó nâng cái trải nghiệm đi bar của bạn ngày một cao hơn. Em nghĩ thì ví dụ như đối với hiện tại thì cái ngành bar nó vẫn luôn phát triển,
Thì em thấy là nhờ có những cái gọi là truyền thông hay là người review hay là những chương trình như là Cởi Mở hay là trước đó là của anh Dustin, thì nó khiến cho mọi người nhìn có góc nhìn khác về ngành bar. Thì đó em rất là kiểu cảm kích. Tại ví dụ như hồi xưa giờ mình ngành bar thì nó cứ mờ mờ ảo ảo thôi. Đó, nó mờ mờ ảo ảo thôi. Nó xám như quán của em vậy Dạ, đúng không? rồi, xám. Đó. Nhưng mà khi càng mọi người càng trải nghiệm nhiều hơn, càng kiểu mình tìm hiểu nhiều hơn thì nó sẽ ra một nhiều cái khía cạnh khác nhau hơn. Thì em tin á, ví dụ như ở tương lai thì ví dụ nhờ những bartender hay những khách hàng thì nó sẽ quyết được nhiều vấn đề về cái nguyên liệu của khi mà mình sử dụng trong cocktail. Ví dụ như hiện tại mọi người hướng tới là bền vững, sustainable, đúng không? Thì sustainable nhiều khi nó không phải là mình sử dụng lại đâu, nó sẽ là sử dụng những nguyên liệu của địa phương. Đó. Thì em nghĩ cái điều đó nó cũng hay, giống như là anh Leo nói mà mình phải luôn tò mò. Thì luôn tò mò là khi nào mình nghĩ muốn làm gì đó mình cứ đi ra ngoài thôi. Mình đi ra, ví dụ mình đi Đà Lạt thì mình có đi ở Đà Lạt cũng được, nhưng mình đi ra ngoài cái farm nào đó, Đúng rồi. mình lấy về mình làm. Thì lúc đó khi mà những trải nghiệm của mình là cái gọi là cái tài sản của mình, sau đó những cái tài sản đó sẽ biến ra những cái kiến thức, những cái câu chuyện hay cho khách hàng hơn, và cho ví dụ những ly nước nó có chiều sâu hơn. Đó thì em thấy cái điều đó thì mọi người sẽ nhớ tới, và khách hàng thì lúc đó cũng có thể bạn bartender này có những cái đó rất là hay, xong mọi người sẽ lắng nghe nhiều hơn. Đó, mọi người sẽ trải nghiệm nhiều hơn. Đó. Tóm lại có nghĩa là cái trải nghiệm sẽ là tài sản của bạn. Đúng rồi. Bạn sẽ dùng cái trải nghiệm đó đầu tư, như là đầu tư tài sản của các bạn vào cái công việc của các bạn và sinh ra lợi nhuận. Sinh ra lợi nhuận ở đây có nghĩa là cái trải nghiệm khách hàng tốt hơn, cho bạn cái tệp khách hàng nhiều hơn, và dĩ nhiên cho bạn cái thu nhập tốt hơn. Giống như hồi xưa là có mấy anh hay nói em là làm sao để mà những cái bác sơm ở ngoài kia cũng biết cocktail là cái gì. Thì em thấy là bây giờ cũng có một phần. Tại vì nhiều khi ta không đi uống đâu, nhưng mà ta cũng biết trong cái quán đó. Đúng rồi, hồi xưa mà nói cốc tai nha, là nghĩ tới cái ly trà đầy đủ trái cây ở trong đó. Bây giờ người ta cũng biết đó. Vậy là cái ý của em cũng hay là bền vững với lại tính bền vững nó không chỉ là sử dụng tiết kiệm, không phải là tái chế, không chỉ là tái chế, không chỉ là tái chế tiết kiệm mà còn là tận dụng những nguồn nguyên liệu có sẵn ở trong của địa phương, và tập trung để phục vụ những khách hàng địa phương. Sau đó mình có những câu chuyện cho khách hàng nó rõ ràng hơn. Hay quá tự nhiên có cảm thấy có rất là nhiều hy vọng cho nền like bartending rồi kiểu cocktail nightlife ở Việt Nam có thể stand out, có thể bước ra, đúng không, và có một cái màu sắc riêng. Tới bây giờ mới hy vọng hả? Tụi anh hy vọng lâu lắm rồi. Anh ơi, anh làm vậy em tức ghê. Chỉ vì câu nói này của anh Leo lại rất là khớp với cái điều mà Trang muốn chia sẻ với mọi người, đặc biệt là cho tập cuối cùng của season 2 ngày hôm nay. Trong suốt khoảng thời gian làm Cởi Mở Happy Hours cho 2 season, và đặc biệt là cho tập ngày hôm nay là 10 năm nhìn lại của ngành nightlife ở Việt Nam á, có một điều mình rất là hạnh phúc, cũng giống như là mình mong rằng là đối với lại sex education ở Việt Nam sau này cũng có thể làm được giống như là nightlife, là bây giờ chúng ta đã bắt đầu có nhiều cái phương tiện hơn, nhiều cách thức hơn để có thể học hỏi và tìm hiểu những cái kiến thức về cocktail, về rượu, bla bla các kiểu, đúng không? Để mà trong mắt của mọi người bây giờ rượu hay là bar, club nó không còn là tệ nạn nữa, mà nó hoàn toàn có thể trở thành một trong những cái thi vị và một trong những cái sự tận hưởng với rất là nhiều những cái tầng nghĩa, cũng giống như nó cũng có thể thể hiện được sự humble, sự khiêm tốn, sự thâm thúy của bạn qua từng ly cocktail mà bạn chọn. Chính vì vậy mà mình rất là hạnh phúc cho cái chuyện đó luôn, mà mình mong rằng đó là ít nhất là trong tương lai gần ngày càng có nhiều bạn trẻ sẽ hiểu hơn về cái văn hóa đi uống nè, và uống như thế nào, cũng giống như có cái kiến thức để uống. Bởi vì khi mà chúng ta không biết thì chúng ta sẽ sợ, và khi mà chúng ta không có kiến thức thì thường chúng ta sẽ dễ xa lầy hơn. Cho nên là những gì mà Bar Story hay là Cởi Mở Happy Hours đang làm cũng là mong cho các bạn sẽ có những cái kiến thức nền để các bạn có thể đi tận dụng, và ngoài ra là không để cho bản thân của mình sẽ bị sa đà ha. Dù sao em nghĩ chắc mấy người lớn lớn này chắc cũng sa đà ít nhất 1-2 lần để tìm ra được nốt cân bằng á chứ hả? Như Hữu Phú đã nói thì trải nghiệm là tài sản. Thì có những tài sản chúng tôi cho mọi người thấy, nhưng tài sản chúng tôi giấu đi. Đúng rồi. Và cũng cảm ơn các khán giả đã đồng hành cùng với Cởi Mở Happy Hour mùa 2 cũng như là mùa 1. Và chúng tôi hy vọng là các bạn vẫn luôn đem đến những cái đóng góp về ý kiến. Các bạn muốn chương trình sẽ có cải tiến gì, hoặc là có thêm những khách mời như thế nào xuất hiện, thì hãy gửi ý kiến về trong phần comment cho chương trình. Và cũng xin được cảm ơn Diageo vì đã đồng hành với Cởi Mở Happy Hour mùa 2 cũng như là mùa 1. Mà trước hết nè, làm ơn nè,
ít nhất rằng ở trên Spotify, Apple Podcast, Anchor là những cái đó các bạn có thể nghe được một cách thoải mái, đúng không? Đừng quên để lại 5 star, tức nghĩa là 5 sao, 5 sao đánh giá. Tại vì 5 sao đánh giá của các bạn sẽ giúp cho show tụi mình nhảy lên một trong những top 5 đầu tiên của bảng xếp hạng podcast tại Việt Nam. Điều này thì sẽ có càng nhiều người hiểu hơn về văn hóa nightlife, và tụi mình sẽ ngày càng văn minh, lịch sự, dễ thương, yêu kiều và thông minh khi đi bar, đúng không ạ? Cảm ơn mọi người và cảm ơn Hữu Phú vì 4 ly nước ngày hôm nay, và cảm ơn Hybrid Sài Gòn nha. Cảm ơn Hybrid Sài Gòn. Hẹn gặp lại mọi người trong cởi mở Happy Hour mùa tiếp theo nếu có. Câu này là câu téo bên này liền nè. Nếu có cởi mở Happy Hour mùa 3 có thể chúng ta sẽ làm cởi mở trong rừng chẳng hạn. Đúng rồi. Khắp mọi miền đất nước của Việt Nam. Sao đao Cheers đi for trong cởi mở rừng. Happy Hour. Cảm ơn. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thanks team. Cảm ơn mọi người rất là nhiều, và cảm ơn cả team sản xuất cũng như Vietcetera đã giúp đỡ tụi mình rất là nhiều trong công cuộc có thể gửi những content như thế này đến tất cả mọi người ha. Cảm ơn mọi người. Bye bye. Bye bye.